Đã 9 trận liên tiếp, đại hạ thua cả 9 rồi. Cha tôi rõ ràng đã gọi được tên đại thánh mà. Tại sao thần linh không phù hộ chúng ta? Tại sao ngài không chịu mở mắt ra nhìn? Chẳng biết thần linh là gì, tại sao còn phải xuất chiến vì quốc gia? Lại còn nói tên ngài là Tôn Ngộ Không, ngươi gọi tên ngài ấy có đáp lời không? Hậu duệ của kẻ bán nước, cút khỏi võ đài chư thần ngay. Hai bên đại diện quốc gia hãy xướng tên thần linh. Triệu hồi thần linh thất bại, một bên sẽ bị tước đoạt khí vận và lãnh thổ. Đại hạ thua Anh Hoa, mất 3/10 tài nguyên lãnh thổ đại hạ. Các ngươi là tia hy vọng cuối cùng của đại hạ. Có biết điều đó nghĩa là gì không? Biết rằng thất bại đồng nghĩa với cái chết. Cuối cùng cũng đợi được ngày này. 13 năm rồi, tôi nhất định phải làm rõ. Tại sao thần linh không đáp lại chúng ta? Đồ khốn, Diệp Bá Thiên, chẳng phải ngươi từng thề thốt sẽ gọi được chân danh triệu hồi thần linh sao? Diệp Bá Thiên, ta thấy xấu hổ khi đứng cùng hàng với ngươi. Lại xuất hiện rồi, chính là vị thần khỉ đó. 13 năm trước, Diệp Bá Thiên đã chết dưới bức tượng thần này. Ồ, đây chẳng phải Diệp công tử sao? Đại hạ mù mắt rồi à? Lại để loại hậu duệ kẻ bán nước như ngươi lên đài. Thứ lỗi cho ta nói thẳng, đại hạ các ngươi căn bản chẳng có thần nào muốn giúp đâu. Chẳng qua là tự tìm đường chết thôi, ha ha. Cái gì? Hắn là đứa con trai khốn nạn của Diệp Bá Thiên, kẻ bán nước, cút khỏi võ đài. Thế này thì còn đánh đấm gì nữa, bảo Diệp Thế An cút xuống đi, chúng ta phải phán xét hắn. Chuyện gì thế này? Đây là tứ đại thiên vương, nhị thập bát tú, phong bá, vũ sư, cự linh thần, hỏa thần trúc dung, thủy thần, cộng công. Đây đều là những vị thần trong thần thoại đại hạ. Tại sao họ lại? Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Hậu duệ đại hạ, Diệp Thế An bái kiến đại thánh. Một kẻ tù tội trong thiên hạ có gì đáng hận? Cái này, ý ngài là sao? Nhưng ngươi thấy đấy, đây là nhà tù chư thần. Chỉ cần bị nhốt vào đây, dù là thần cũng không thoát ra được. Đây chính là sự thật về việc đại hạ vô thần. Đã chọn xong người xuất chiến của hai bên. Diệp Thế An của đại hạ đối đầu với Yamamoto Sabuzo của Anh Hoa. Bắt đầu rồi. Đại thánh, ngài có thể đại diện đại hạ xuất chiến không? Ta không thể rời khỏi nhà tù chư thần. Không chỉ ta, mà cả chư thần đầy trời này đều không thể rời khỏi nhà tù chư thần. Nhưng vẫn còn một cách. Cách gì? Thằng phế vật này đang ngẩn ngơ cái gì thế? Chắc lại giống ông cha phế vật 13 năm trước của nó thôi. Sợ thần linh không đáp lại nó đấy. Đến triệu hồi thần linh cũng không dám rồi sao? Đại hạ đúng là một lũ hèn nhát phế vật. Diệp Thế An, rốt cuộc ngươi đang làm cái gì vậy? Đợi chết à? Ta đã nói rồi mà. Hậu duệ của kẻ bán nước như nó không xứng đứng trên võ đài chư thần. Sức mạnh của thần linh đến từ hương hỏa nhân gian. Nhóc con, ta không thể xuất chiến, nhưng có thể cho ngươi mượn chút sức mạnh hương hỏa còn sót lại. Có thể đạt được bao nhiêu, đi được đến đâu, đều phụ thuộc vào chính ngươi. Cho ta mượn sức mạnh. Dùng thân xác phàm nhân để chiếm lấy ích châu. Thần linh sợ à? Không sợ, tại sao phải sợ? 13 năm rồi. Cuối cùng ta cũng có cơ hội rửa sạch nỗi oan cho cha. Nếu đi không trở về, vậy thì cứ đi không trở về.
Chuyện gì thế? Hiển linh rồi sao? Thần linh đáp lại rồi, hậu duệ của một kẻ phản quốc, sao có thể như vậy? Tại sao người triệu hồi thần linh đầu tiên lại là hắn? Thằng nhóc đại hạ này không bình thường. Thiên Cầu đại nhân, xin ngài hãy giáng thần lực xuống giết chết nó. Kim cô bồng của ta, ngươi cầm nổi không? Ở cái thế giới mà ta sinh ra, trong lòng mỗi thiếu niên đều từng có một giấc mơ. Giấc mơ đó mang tên đạp nát Lăng Tiêu. Cái gì? Thiên Cầu đại nhân, cẩn thận, gậy này sẽ khiến ngài tan thành tro bụi. Chuyện gì thế này? Có ai nhìn rõ vừa xảy ra chuyện gì không? Diệp Thế An, hậu duệ kẻ bán nước đó. Vậy mà một gậy đánh chết thần của anh Hoa. Hừ, đánh chết một vị thần thì đã sao? Đừng quên năm đó cha nó đã làm chết bao nhiêu người đại hạ. Thiên Cầu đại nhân đâu? Ngươi đã làm gì Thiên Cầu đại nhân rồi? Ta đã nói rồi, một gậy khiến ngài ta tan thành tro bụi. Đại hạ thắng, kẻ bại phải chết. Diệp Thế An có thể tiếp tục thủ đài. Người tiếp theo, Onakum. Cái đầu của Diệp Thế An, ta xin nhận. Thắng rồi. Chúng ta thực sự thắng rồi. Mới thắng một trận thôi mà. Người anh Hoa vẫn còn 4 người nữa cơ. Diệp Thế An này dù sao cũng là con trai kẻ bán nước. Ai biết trận sau nó có quỳ xuống đầu hàng để sống sót không? Diệp Thế An, mau đầu hàng đi. Giống như cha ngươi 13 năm trước vậy. Quy dưới chân người anh Hoa chúng ta. Đó mới là số phận của ngươi. Cung thỉnh Nguyệt Độc đại thần xuất chiến cho anh Hoa. Bản tọa cho ngươi cơ hội. Nói xem thần linh sau lưng ngươi là ai. Khi đổ bộ vào đất nước các ngươi, để lại cho các ngươi chút hy vọng. Tôn vị của đại thánh, một vị thần nhỏ của văn minh chư hầu, chưa đủ tư cách để biết. Lũ kiến hôi đại hạ, muốn chết à? Nói nhảm vô ích, đánh một trận là biết. Tại sao chứ? Đều là của ta cái gì? Sao có thể chứ? Không thể nào. Thần linh sau lưng hắn, thậm chí còn không đích thân hiện thân. Chỉ là sự gia trì của một tia sức mạnh, sao có thể chống lại bản tọa? Người tiếp theo. Ma Ca Giá Long, dám giết em gái ta với ngươi không đội trời chung. Thằng này, nó làm cách nào vậy? Người khác đều triệu hồi thần linh chiến đấu, chỉ có hắn là đặc biệt. Kết hợp với chuyện của Diệp Bá Thiên 13 năm trước, rất khó để không nảy sinh nghi ngờ. Long đội, cấp trên có lệnh. Diệp Thế An không được phép tham gia trận tiếp theo, chuyện bất thường tất có yêu quái, gọi hắn dừng lại để điều tra. Trời ơi, hôm nay trời làm sao thế? Diệp Thế An, có bản lĩnh thì ngươi cứ tiếp tục thủ đài đi. Ta muốn tự tay báo thù cho em gái mình. Cứ việc tới đây đợi đã. Đại hạ từ bỏ. Ta, Diệp Thế An, tiếp tục thủ đài.
Diệp Thế An, ngươi quả nhiên có bản lĩnh. Ta muốn tự tay báo thù cho em gái mình. Ngươi hãy giác ngộ đi. Diệp Thế An rõ ràng có vấn đề. Người của chính quyền đại hạ đâu, sao còn chưa ra điều tra hắn? Ai biết hắn đã dùng thủ đoạn bàng môn tà đạo gì, lỡ thiên đạo hóa thân trách tội xuống, liên lụy cả đại hạ thì phải làm sao? Ta đề nghị lập tức đuổi Diệp Thế An khỏi võ đài, tra tấn nghiêm ngặt, bắt hắn khai ra mọi bí mật. Trận đấu giữa Diệp Thế An của đại hạ và Asano Katsuba của Anh Hoa bắt đầu. Chúa tể mặt trời trong truyền thuyết, Thiên Chiếu Đại Ngự Thần, xin ngài hãy giáng lâm chiến đấu vì Anh Hoa. Sức mạnh của con khỉ đó quả thực không yếu, nhưng đáng tiếc, thần lực mà nó cho ngươi mượn sắp dùng hết rồi nhỉ? Thì đã sao? Diệp Thế An, đồ tự đại, tại sao còn phải thủ đài? Đại hạ, thần linh đã thức tỉnh rồi. Ngươi tưởng chỉ mình ngươi biết triệu hồi thần linh à? Đúng là giống hệt cha ngươi. Chỉ biết là màu, đồ tự đại. Loại người như nó cũng giống cha nó thôi. Cái thói đê tiện, chỉ vì muốn làm màu cho bản thân, thậm chí không tiếc liên lụy đại hạ thua trận võ đài. Thật đáng băm vằm vạn đạn. Diệp Thế An, tiểu gia biết ngươi nghe thấy. Thả tiểu gia ra. Mau thả ta ra, bị nhốt mấy nghìn năm rồi, ta sắp nghẹt thở chết rồi đây. Nhanh lên, ta muốn đánh một trận cho đã đời. Ngươi là Tam Đàn Hải Hội đại thần, Na Cha Tam Thái tử. Tiểu gia ta cũng muốn ra ngoài, đi đánh chết lũ ma quỷ ngoại vực này, nhất định phải tính cả ta. Ngươi có biết cái giá của việc ra ngoài là gì không? Chẳng qua là cái chết thôi. Tiểu gia ta chưa bao giờ tin vào mệnh, không tin vào trời. Mạng của ta, do ta tự quyết định. Đã mở khóa quyền hạn nhà tù cấp 2, số lượng thần linh có thể giải phóng hiện tại 2. Ai tin vào sự hoang đường của đất vàng vô tận, núi có lúc chìm nổi, không chịu đầu hàng. Thời gian trôi qua nhiều, ta để tim ngươi lao về phía trước. Sao có thể chứ? Ta phân minh cảm nhận được, thần lực trong cơ thể hắn đã cạn kiệt rồi. Sức mạnh này lại từ đâu ra? Không đúng. Đây không phải là sức mạnh của vị thần vừa rồi. Trong cơ thể thằng này còn sức mạnh của một vị thần khác. Pháp Thiên Tượng Điện. Hay. Mẹ ơi! Tuyên triệu đại nhân. Diệp Thế An của đại hạ. Người tiếp theo. Hai bóng ảo ảnh thần linh. Cái này, chuyện này là sao? Gian lận rồi, gian lận rồi. Lão tôn ta chỉ có thể đồng hành cùng ngươi đến đây thôi. Đại thánh đại phẩm thiên tiên quyết, địa sát 72 phép biến hóa, còn cả các loại thần thông của ta nữa. Pháp tu hành đã để lại cho ngươi rồi. Đợi ngươi tìm ra sự thật về nhà tù, có lẽ chúng ta sẽ còn gặp lại. Con khỉ đó đi rồi. Tất cả mọi người ở đại hạ hãy nghe đây, vị thần vừa giành được 3 trận thắng cho chúng ta, tên là Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Toàn thể con dân đại hạ, hãy cùng ta cung tiễn Tề Thiên Đại Thánh quý vị. Cung tiễn Tề Thiên Đại Thánh quý vị. Diệp Thế An, thực lực của ngươi quả thực nằm ngoài dự đoán của chúng ta, vậy mà khiến Anh Hóa ta mất đi 3 vị thần. Nhưng tiếp theo ngươi sẽ không còn may mắn như vậy đâu. Diệp Thế An, có tiếp tục thủ đài không? Thế An, đủ rồi. Ngươi đã thắng liên tiếp 3 trận rồi, là người duy nhất của đại hạ có thể đánh thức thần linh, dù thế nào đi nữa, ngươi cũng không được chết trên võ đài chư thần. Không cần đâu, khoảnh khắc cha ta tử trận trên võ đài 13 năm trước, ta đã thể sẽ chứng minh cho ông ấy, ngươi nhặt củi cho mọi người.
lại chết cóng trong gió tuyết, thậm chí chết rồi còn bị người đời phỉ nhổ. Ta, Diệp Thế An, không phục. Nhưng ngoài ta ra, ai có thể chiến đấu? Thần linh, ngươi, hắn, hay là bọn họ? Dường như chúng ta đã sai rồi. Diệp Thế An, hắn thực sự định chết trên võ đài à? Chẳng lẽ chuyện năm đó còn có ẩn tình gì khác? Nói thì nghe hay lắm, 13 năm trước Diệp Bá Thiên, đại hạ cũng sẽ không rơi vào tình cảnh hôm nay, dù sao đi nữa, đều là do Diệp Thế An đáng đời. Thần linh khế ước của ta ở Anh Hoa không phải là mạnh nhất, nhưng dùng để đối phó với một kẻ mất thần lực như ngươi là đủ rồi. Diệp Thế An, hôm nay ngươi sẽ trở thành bậc đá lót đường cho danh tiếng gia tộc Uchiha ta. Cái gì? Thần lực của đại thánh đã cạn kiệt sao? Nhưng ai nói với ngươi, ta chỉ có sức mạnh của đại thánh. Diệp Thế An à, Diệp Thế An, ngươi có thể triệu hồi 2 vị thần quả thực rất bất ngờ. Đáng tiếc lần này vận may đứng về phía ta. Hải Phường chủ của ta là vị thần cai quản đại dương, mà ngươi lại triệu hồi ra một vị thần thuộc tính hỏa. Trận này ta thắng chắc rồi. Lần này tiêu thật rồi. Sự khắc chế thuộc tính giữa các vị thần vô cùng nghiêm trọng. Dù Hải Phường chủ mà Uchiha Musashi triệu hồi chỉ là thần cấp 3, trong trường hợp khắc chế thuộc tính, cũng có khả năng giết ngược thần cấp 2. Diệp Thế An lại triệu hồi một vị thần nữa. Hiện tại hắn là hy vọng của đại hạ. Nếu hắn không muốn chết, ta sẽ dùng quyền hạn đội trưởng để nhận thua, để bảo toàn một tia hy vọng cho đại hạ. Đánh với ta dưới biển à? Ngươi chắc chứ? Tất nhiên, chắc chắn vận may đã đứng về phía ta. Giống như văn minh hạ đẳng chưa từng đánh thức thần linh như đại hạ các ngươi. Sợ là căn bản không biết sự khắc chế thuộc tính giữa các thần đáng sợ thế nào. Diệp Thế An, chuẩn bị đối mặt với tuyệt vọng đi. Thằng này bị bệnh não à? Năm đó khi ta đại náo Đông Hải, rút gân Ngao Bính làm thắt lưng, sợ là nó còn chưa ra đời đâu. Diệp Thế An, mau cho nó 2 cái tát đi, dạy cho nó biết 6 chữ Tam Đàn Hải Hội Đại Thần viết thế nào. Hơi mất giá. Năm đó tiểu gia đại náo Đông Hải rút gân rồng, bây giờ lại đi đánh một con rùa già. Làm cái gì thế? Diệp Thế An thực sự muốn dùng sức mạnh thần hỏa để chống lại vị thần cai quản đại dương. Đây cũng đâu phải thứ hắn có thể quyết định. Diệp Thế An có thể kiên trì đến bây giờ đã không dễ dàng gì rồi. Cũng không biết người tham chiến tiếp theo liệu có thể triệu hồi được thần linh nữa không? Một lũ ngu xuẩn. Thực sự coi con trai của kẻ bán nước đó là cứu thế chủ à? Bây giờ rõ ràng là thần linh đại hại chúng ta đã thức tỉnh rồi. Diệp Thế An chết là vừa đúng lúc, biết đâu chúng ta triệu hồi được vị thần mạnh mẽ hơn. Lũ phế vật đại hạ đúng là biết tự an ủi tinh thần. Các ngươi căn bản không hiểu sự đáng sợ của khắc chế thuộc tính. Nếu Diệp Thế An có thể thắng, ta sẽ chặt đầu xuống làm bô tiểu cho các ngươi. Ngươi rốt cuộc đã làm gì? Tại sao khế ước giữa ta và Hải Phường chủ đại nhân lại biến mất? Giữa các thần linh có lẽ thực sự có khắc chế thuộc tính, nhưng đáng tiếc, thứ ngươi khế ước chỉ là một Hải Phường chủ nhỏ bé. Vị thần đại diện cho đại hạ ta xuất chiến có tôn hiệu là Tam Đàn Hải Hội Đại Thần. Cái gì? Đại hạ? Diệp Thế An thắng. Thắng rồi. Diệp Thế An lại hạ gục thần linh đối phương trong tích tắc. Chẳng phải nói giữa các thần linh có khắc chế thuộc tính sao? Tại sao thần linh mà Diệp Thế An triệu hồi lại trực tiếp phớt lờ điều đó? Không phải phớt lờ, mà là khoảng cách thực lực tuyệt đối. Diệp Thế An có tiếp tục thủ đài không? Đã thắng 4 trận liên tiếp rồi, không kém một trận này, tiếp tục đi. Đúng là một lũ phế vật, đặc biệt là cặp anh em đó. Rõ ràng đã khế ước với thần linh cấp cao, vậy mà bị một thằng phế vật đại hạ đánh cho 4 trận liên tiếp. Nhưng vận may của ngươi đến đây là hết rồi. Thằng này không dễ đối phó. Không đánh lại à? Nếu là thời kỳ đỉnh cao của ta, đích thân ra tay đâm chết nó.
chuyện nhỏ như con thỏ. Nhưng sức mạnh của ngươi dù sao cũng là ta cho mượn, không phải sức mạnh của chính ngươi. Sợ là hơi khó đấy. Đã đi đến bước này rồi, khó cũng phải thử. Sống sót trở thành anh hùng, chết đi cũng là sử thi. Ngươi cũng thật hào sảng. Ta còn tưởng thần linh đại hạ thực sự hồi sinh rồi, hóa ra chỉ là vài đạo tàn hồn, thật vô vị. Đại nhân hừ, lũ kiến hôi thôi mà. Ta tiện tay là có thể bóp chết, không cần lo lắng. Vậy mà là thần danh cấp chủ thần, hay gì anh Hoa chết 4 người rồi mà vẫn thản nhiên. Lần này rắc rối lớn rồi. Long đội, cấp chủ thần nghĩa là gì? Đúng như tên gọi, cái gọi là chủ thần chính là chủ nhân của hệ thống thần thoại trong một văn minh. Sức mạnh của Izana đó tuyệt đối không phải thần linh khác của anh Hoa có thể so sánh. Vậy chẳng phải Diệp Thế An rất nguy hiểm sao? Nguy hiểm cũng là do nó tự tìm thôi. Anh Hoa là thế lực hàng đầu trong thần chiến đấy. Thật sự tưởng dễ đối phó thế sao? Ngươi đừng quên, nếu không phải Thế An triệu hồi thần linh, bây giờ người đứng trên đài đối mặt với Izana chính là chúng ta rồi. Chúng ta? Không, ngươi nhầm rồi, biết không thể làm mà vẫn cố làm, đó không phải là việc người thông minh nên làm, đổi lại là ta sẽ đầu hàng ngay. Ồ đúng rồi, lũ người các ngươi chắc còn chưa biết nhỉ, ta đã có quốc tịch Anh Hoa rồi. Dù trận thần chiến này có thua, cùng lắm thì ta vứt bỏ thân phận đại hạ, vẫn sống tốt như thường. Thật không biết nên nói ngươi ngu, hay nên khen ngợi sự dũng cảm của ngươi đây. Một phàm nhân hèn mọn, một đạo tàn hồn của thần linh, mà cũng dám khiêu chiến với ta. Ngu xuẩn tột cùng, đừng nói là thắng ta. Ngay cả tư cách chạm vào ta cũng không có. Đến lượt ngươi rồi đấy. Muốn chết? Khoảng cách lớn quá. Nói nhảm, ngươi còn chẳng phải thần linh, giữa đường đi tu, mượn sức mạnh của bọn ta có thể đánh đến mức này đã là tốt lắm rồi. Đối phương dù sao cũng có trình độ ngang ngửa ta tới đỉnh cao. Bây giờ là lúc nói những chuyện đó sao? Con khỉ thối trước khi đi đã để lại đạo của nó cho ngươi. Tiểu gia ta là linh châu tử chuyển thế, đạo của ta để lại, ngươi không tu được đâu. Đúng lúc không thể để một mình nó, một mình con khỉ đó làm màu. Phá vỡ bản nguyên thần cách, điên rồi. Ngươi cười cái gì? Bị nhốt ở cái nơi quỷ quái đó không biết bao nhiêu năm. Đổi lại là ngươi cũng sẽ phát điên thôi. Ngươi có biết cái giá của việc phá vỡ bản nguyên thần cách không? Vẫn là câu nói đó, ta sống hay không không quan trọng, nhưng hôm nay ngươi chắc chắn phải chết. Thế An, tiểu gia, khô máu với nó. Dùng sức mạnh của ta để thi triển thủ đoạn của con khỉ thối đó, cứ thấy kỳ thế nào ấy, nhưng thiên phú chiến đấu của nhóc cũng không tệ. Biết lúc này phát thiên tượng địa của con khỉ thối là hiệu quả nhất. Đồ điên, thần linh đại hạ các ngươi đều là một lũ điên. Nhận thua đi, ngay lập tức. Nhưng thưa đại nhân, nếu nhận thua, mạng của ta đồ phế vật. Cái mạng hèn mọn của ngươi sao xứng so với ta. Nhưng thần linh đại hạ đó, vậy mà mạnh đến thế đừng quên. Mạng sống của người nhà ngươi đều nằm trong tay cấp cao Anh Hoa. Bản tọa chỉ cần một ý niệm là họ phải chết.
Ta hiểu rồi. Ta nhận thua. Muốn chạy à? Chơi không lại thì định giở trò à? Tam thái tử, ngươi yên tâm, ta sẽ không để ngươi tự hủy bản nguyên thần linh một cách vô ích đâu. Không còn sự chế ước của sức mạnh thiên đạo, ngươi tưởng ngươi đuổi kịp ta sao? Cái gì? Là cân đầu vân của con khỉ thối, nhóc con, được lắm. Anh Hoa đã nhận thua. Ngươi ngự thần đại hạ, mau trở về võ đài. Đuổi kịp thì đã sao? Có quy tắc bảo vệ. Ngươi dám giết ta không? Ngươi ngự thần đại hạ, anh Hoa đã nhận thua. Nếu ngươi cưỡng ép tấn công thần linh quốc gia khác, đại hạ sẽ phải chịu thần phạt. Cái gì? Đồ phế vật, ngươi dám ra tay không? Ta nói cho ngươi biết, bản nguyên thần linh trên người ngươi đang cháy từng giây từng phút đấy. Chỉ vài phút nữa thôi, nó sẽ cháy sạch hoàn toàn. Làm sao đây? Chọn thế nào đây? Một bên là tam thái tử, một bên là đại hạ. Phải làm sao cho phải đây? Thôi bỏ đi, coi như tiểu gia xui xẻo. Đại hạ chỉ còn lại tòa thành cổ cuối cùng thôi nhỉ? Đã không chịu nổi thêm đợt sóng gió nào nữa rồi. Thần linh đại hạ các ngươi xem ra còn nhìn thấu tình thế hơn cả người. Nhóc con, lần này con dân của ta bại dưới tay ngươi. Chỉ là do bọn chúng quá vô dụng thôi. Trận thần chiến tiếp theo giữa anh Hoa và đại hạ, ta sẽ chọn những tín đồ mạnh mẽ hơn, mà đại hạ chắc chắn sẽ diệt vong. Theo quy tắc của ngươi, ta không thể ra tay với hắn, đúng không? Chính xác, tam thái tử, võ đài chư thần đã kết thúc rồi, sức mạnh của ngươi cũng không cần cho ta mượn nữa. Tranh thủ lúc bản nguyên chưa tan biến, chi bằng hãy nhìn thật kỹ, thế giới này thế nào? Ngươi nói gì? Ngươi định làm gì? Ta tuân thủ quy tắc do thiên đạo đặt ra, là sau khi một bên ngự thần sư nhận thua trên võ đài, ngự thần sư bên kia không được phép ra tay với thần linh bên kia nữa, nhưng tam thái tử muốn làm gì thì ta không quản được. Dù sao ngài ấy cũng đâu phải thần linh khế ước của ta. Vẫn là nhóc con nhà ngươi. Bản nguyên còn lại của ta vẫn đủ, kiên trì 3 phút là đủ rồi. Võ đài chư thần đã kết thúc rồi, thần linh muốn làm gì? Đâu phải thứ một phàm nhân kiến hôi nhỏ bé như ta có thể can thiệp, hơn nữa ta cũng đâu có vi phạm quy tắc. Biết phong mang giấu trong đáy mắt, ai làm ta đau lòng, ai không biết ai là người sinh ra từ khí tức. Đừng nói ta kiên trì thái cực. Đây mới là thực lực thực sự của thần linh đại hạ sao? Ngươi, đồ điên này. Ta là chủ thần của anh Hoa. Chỉ cần tín ngưỡng anh Hoa không diệt, ta có thể tái sinh bất cứ lúc nào. Còn ngươi đã phá vỡ bản nguyên thần linh của chính mình, thì sẽ không còn cơ hội tái sinh nữa. Thì đã sao? Ta sống hay không không quan trọng, nhưng hôm nay ngươi phải chết. Sảng khoái. Đã lâu rồi không sảng khoái như thế này. Diệp Thế An, tiểu gia nợ ngươi một ân tình. Thứ này ngươi giữ lấy. Tương lai có lẽ có thể giúp được ngươi. Quyền truy cập cấp 3 của nhà tù chư thần đã được mở khóa. Chuyện gì thế này? Diệp Thế An đi đâu rồi? Chẳng lẽ cậu ta thực sự đi truy sát thần linh của châu Anh Hoa rồi sao? Liệu có nguy hiểm gì không? Tôi thấy mấy kẻ đó đúng là đang tự tìm đường chết, chẳng qua là gặp may thôi. Cứ tưởng mình vô địch thiên hạ thật đấy. Đại hạ thắng tại đấu trường chư thần. Tất cả ngự thần sứ đều nhận được phần thưởng độ tương thích thần linh. Châu Đại Hạ nhận được một tòa cổ thành văn minh của châu Anh Hoa, tài nguyên đất đai của một tòa thành, tài nguyên lương thảo của 3 tòa thành. Thắng rồi, chúng ta thắng rồi, châu Đại Hạ giữ vững được rồi. Chỉ là thần linh của châu Đại Hạ tình cờ thức tỉnh thôi, đâu phải công lao của cậu ta. Thật sự coi hậu duệ của kẻ bán nước này là cứu thế chủ sao? Châu Đại Hạ vậy mà thực sự thắng rồi. Tôi biết ngay mà, ngọn lửa châu Đại Hạ đã cháy suốt 5.000 năm, tuyệt đối sẽ không gục ngã lúc này. Mới thắng được một trận thôi mà. Người ta châu Ấn, châu Quần Tinh đã kiểm soát hàng chục tòa cổ thành văn minh rồi. Tề Khả Tu, Diệp Sơn, các người cứ đợi đấy. Trận tiếp theo, châu Ấn đối đầu châu Quần Tinh.
Tốt quá rồi, trận tới chúng ta không cần phải xuất chiến, điều này có nghĩa là trong 10 ngày tới, Châu Đại Hạ vẫn an toàn. Thế An, nhân cơ hội này cậu nên nghỉ ngơi cho tốt đi. Sáng mai đến bộ tác chiến ở căn cứ một chuyến, các đội trưởng có chuyện muốn hỏi chào cậu. Long đội, có chuyện gì vậy? Tôi muốn biết, thần linh nào của Châu Anh Hoa đã giết cha tôi năm đó? Hê hê. Tôi biết cậu muốn báo thù cho cha mình. Nhưng cái gì? À, thôi bỏ đi, không có gì. Trước khi trả lời câu hỏi này, tôi muốn hỏi cậu một chuyện trước. Thần linh của Châu Đại Hạ thực sự đã thức tỉnh rồi sao? Tại sao lại hỏi vậy? Tình trạng của cậu khác biệt với bất kỳ ngự thần sứ nào đã biết. Tôi cứ cảm thấy có chỗ nào đó không đúng. Thần linh Châu Đại Hạ sẽ không thức tỉnh đâu, ít nhất là trong thời gian ngắn tới sẽ không. Hiện tại Châu Đại Hạ chỉ có thể dựa vào tôi. Còn những chuyện khác, tôi không tiện nói nhiều. Giờ đến lượt cậu trả lời tôi rồi. Thần linh giết cha cậu là Tu Tá Chi Nam của Châu Anh Hoa. Còn thiên chứng nguyệt độc mà cậu tiêu diệt, hai vị thần đó là hai người chị của hắn. Nếu không có gì bất ngờ, lần tới khi chạm mặt với Châu Anh Hoa, họ sẽ bất chấp mọi giá để giết cậu. Tôi sẽ đợi họ. Ông chủ có vẻ hơi. Sức mạnh đại thánh cho tôi mượn lẽ ra đã tan biến từ lâu rồi, nhưng sức mạnh trong cơ thể tôi hiện tại khoảng bằng 3/10 lúc đó. Tôi mới tu luyện đại phẩm Thiên Tiên Quyết chưa đầy 1 ngày. Theo lý mà nói thì không nên có tiến triển nhanh như vậy. Có lẽ liên quan đến độ tương thích mà Thiên Đạo Hóa Thân đã nói. Thế An, các đội trưởng đang đợi cậu ở bộ tác chiến đấy. Được, chuyện này, có lẽ người ở bộ tác chiến sẽ biết. Thay vì ngồi vắt óc suy nghĩ một mình, chi bằng hỏi họ trước. Thế An, đây là hai đội trưởng khác của bộ tác chiến. Đội trưởng Thẩm Thẩm Thanh Phong và đội trưởng Triệu Triệu Long Võ. Chuyện hôm qua chúng tôi đã nghe Long đội kể rồi. Thế An, tôi đại diện cho Châu Đại Hạ, cảm ơn những đóng góp của cậu trên đấu trường. Đó là việc tôi phải làm. Thế An, cậu nói thần linh Đại Hạ sẽ không thức tỉnh. Chắc chắn chứ? Tôi chắc chắn. Nhưng chẳng phải cậu đã đánh thức thần linh trên đấu trường rồi sao? Không thể tiết lộ, Diệp Thế An. Tôi thừa nhận cậu hiện là công thần của Đại Hạ. Nhưng chuyện đấu trường chư thần liên quan đến sự tồn vong của Châu Đại Hạ trước sự sống chết của vô số người, tốt nhất cậu đừng bán quan từ nữa. Được thôi. Muốn biết bí mật này? Được. Tôi chỉ có một yêu cầu. Yêu cầu gì? Hãy rửa sạch nỗi oan cho cha tôi. Nói cho cùng, hôm qua tôi chỉ làm những việc giống cha tôi từng làm. Điểm khác biệt duy nhất có lẽ là tôi may mắn hơn ông ấy. Cậu đang nói gì vậy? Còn kim quang này là thế nào? Tôi đã nói rồi. Đấu trường chư thần, Đại Hạ hiện tại chỉ có thể dựa vào tôi, nhưng chuyện khác không thể tiết lộ. Vệ binh, chặn cậu ta lại. Hắn dùng thân xác phàm nhân đối mặt trực diện với thần linh, cảm giác đó như thế nào? Các người chưa bao giờ trải qua. Ngay cả tôi thực ra cũng không thể thực sự thấu hiểu. Cha tôi năm đó đứng trên đấu trường, khi đối mặt với một vị thần, đã bất lực đến mức nào, tuyệt vọng đến mức nào, nhưng ông ấy vẫn chọn đứng ra. Phải, nói nhiều cũng vô ích, tôi đã hứa với cha sẽ bảo vệ hết mình. Châu Đại Hạ, tôi nói được là làm được. Còn những chuyện khác, chừng nào cha tôi còn mang tiếng xấu thì tôi sẽ không nói với các người một chữ nào. Hắn còn muốn làm phản à? Là người của Châu Đại Hạ, đến nước này rồi mà còn đủ rồi. Làm gì thế? Anh ngăn tôi làm gì? Vừa rồi cậu ta sử dụng định thân pháp của Tế Thiên Đại Thánh. Trong những thông tin đã biết hiện nay, chưa có ngự thần sứ nào có thể sử dụng năng lực thần linh khi thần linh chưa giáng lâm. Trên người Diệp Thế An chắc chắn ẩn giấu bí mật cực kỳ quan trọng. Nếu đã vậy, chẳng phải chỉ là minh oan cho cha cậu ta thôi sao? Chúng ta cùng ra một bản tuyên ba là được chứ gì? Dù sao mười mấy năm nay, Châu Đại Hạ chưa từng thắng trận nào. Thực sự mà nói thì tội nhân nhiều lắm. Các người chẳng lẽ không muốn biết rốt cuộc chuyện này là sao? Đâu có dễ dàng như vậy. Sao thế?
Năm đó Diệp Bá Thiên đã đọc tên thật của hàng chục vị thần. Dù là của châu Đại Hạ chúng ta, hay thần linh của các châu khác, ông ấy đều nhận ra ngay lập tức. Sự xuất hiện của ông ấy lúc đó được coi là tia hy vọng cho châu Đại Hạ đang tuyệt vọng. Nếu vậy thì càng đơn giản hơn chứ. Ngược lại, hy vọng càng lớn, thất vọng càng nhiều. Diệp Bá Thiên từng được vô số người coi là cứu thế chủ, mà khoảnh khắc ông ấy chết trên đấu trường chư thần, hy vọng của tất cả mọi người đều tan vỡ. Sự thù hận này sinh từ đó, đâu phải một tờ tuyên ba là giải quyết được. Cái này. Diệp thần, có chuyện gì sao? Cáo từ khoan đã. Tôi chỉ muốn nói với cậu. Trận chiến 13 năm trước tôi cũng có mặt. Tôi tin cha cậu tuyệt đối không phải kẻ phản bội như mọi người nói, kẻ bán nước tôi cảm ơn cô. Đây là tư liệu cha tôi nghiên cứu về quy tắc đấu trường chư thần. Thông tin ông ấy thu thập suốt bao năm qua có lẽ sẽ giúp ích cho cậu. Tôi đã bảo mà, lúc ở khu chuẩn bị, tại sao cô cứ bênh vực Diệp Thế An? Hóa ra cô đã sớm cấu kết với con trai của kẻ bán nước này rồi. Tiêu Sở Sinh, cậu bớt nói bậy đi. Nói bậy, ha ha. Ai mà không biết cái tên Diệp Bá Thiên thích làm màu đó, tự xưng là biết tên thật của thần linh, suýt nữa thì thổi phồng thành cứu thế chủ. Kết quả thì sao? Tôi khá tò mò đấy, con trai của kẻ bán nước đó đã cho cô uống bùa mê thuốc lú gì? Đừng là thiên kim của đội trưởng Thẩm Bộ tác chiến, mà lại đi bảo vệ một tên tiểu bán nước. Cậu muốn làm gì? Xin lỗi đi. Cậu là cái thá gì mà xứng đáng bắt thiếu gia đây xin lỗi, chỉ là con trai của kẻ bán nước, chẳng qua là gặp may thôi. Sao? Lại định giống như người cha ma quỷ của cậu à? Tự coi mình là cứu thế chủ sao? Buông ra, cô đang ra mặt thay tôi à? Thanh kiến trong lòng người là một ngọn núi lớn, ngay cả anh em, người thân cũng khó lòng vượt qua ngọn núi mang tên Thanh Kiến này, huống chi là một đám người lạ không liên quan. Nên tôi luôn lười tranh cãi với người ngoài. Nhưng sự bao dung của tôi không phải lý do để cậu sỉ nhục cha tôi, muốn phán xét cha tôi, cậu còn chưa xứng. Tôi biết thế lực nhà họ Tiêu không hề nhỏ, len lỏi giữa các châu lớn, ở châu Anh Hoa, châu Ấn, châu Quần Tinh đều có đường lui. Thế An, cậu chết chắc rồi. Nhà họ Tiêu sẽ không tha cho cậu đâu. Nhà họ Tiêu muốn đối phó thế nào tôi cũng tiếp hết, nhưng nếu còn để tôi nghe thấy cậu nói một câu sỉ nhục cha tôi nữa, người mà Diệp Thế An tôi muốn giết, nhà họ Tiêu cũng không bảo vệ được đâu. Diệp Thế An, cậu cứ đợi đấy, tôi sẽ giết cậu. Tiêu Sở Sinh, tôi thề không làm người. Trên đường trở về, tôi đã xem xong rồi. Nếu không đoán sai, sự thay đổi sức mạnh trong cơ thể tôi chính là vì độ tương thích. Được rồi. Sức mạnh hiện tại của tôi chắc bằng 3/10 thực lực đại thánh. Theo ghi chép nghiên cứu của đội trưởng Thẩm Thanh Phong, nhận thức về thần linh càng chi tiết, độ tương thích tăng càng nhanh, và phản ánh trên người tôi chính là tiến độ tu luyện truyền thừa đại thánh. Tôi không. Châu Ấn thắng tại đấu trường chư thần. Tất cả ngự thần sứ nhận được phần thưởng độ tương thích thần linh. Châu Ấn nhận được tài nguyên đất đai một tòa thành của châu Quần Tinh. Mỗi ngày, nếu không nhớ nhầm, họ cũng từng là chư hầu của châu Đại Hạ, thắng về văn minh chắc không khó. Long đôi. Kết quả đối chiến vòng tiếp theo đã có rồi, tôi thấy rồi. Tôi hy vọng cậu có thể đến phòng học một chuyến, không cần thiết. Ba ca, một lũ vô dụng, đừng là châu Anh Hoa lại bại dưới tay người châu Đại Hạ, nếu không phải những kẻ đó đã bị đấu trường chư thần xử tử thì tất cả đều nên mổ bụng tự sát đi. Mục Thôn San, xin hãy bình tĩnh, chúng tôi vừa nhận được một bức thư từ nhà họ Tiêu. Nhà họ Tiêu, đúng vậy, chính là nhà họ Tiêu đã sinh ra vài ngự thần sứ lai đó. Họ gửi thư, muốn liên kết với ngự thần sứ của châu Anh Hoa chúng ta, cùng nhau chặn giết Diệp Thế An. Coi đại gia đây là kẻ ngốc sao? Nhà họ Tiêu tuy có quan hệ mập mờ với các châu lớn, nhưng nói cho cùng cũng là gia tộc của châu Đại Hạ.
Ai biết đây có phải âm mưu của họ không? Đây là thành ý nhà họ Tiêu đưa ra trước, nhưng họ cũng đưa ra yêu cầu. Đó là sau khi giết Diệp Thế An, Châu Anh Hoa phải chấp nhận cho tất cả người nhà họ Tiêu di cư sang. Nếu Diệp Thế An có thể đánh thức thần linh sánh ngang trận trước, thắng lợi chắc sẽ rất đơn giản. Người thắng tại đấu trường chư thần có đặc quyền quyết định thứ tự xuất chiến ở vòng mới. Sau khi thảo luận, chúng tôi dự định để cậu xuất chiến thứ 3. Quả nhiên là vẫn chưa hoàn toàn tin tưởng mình. Chúng tôi không phải không tin tưởng cậu. Hy vọng cậu hiểu cho Châu Đại Hạ không thể chỉ có một mình cậu là ngự thần sứ, dù sao cũng phải để người khác thử sức chứ. Sắp xếp thế nào là việc của các người. Nhưng tôi hy vọng kiểu đi chịu chết vô nghĩa này chỉ một lần là đủ rồi. Tên này có ý gì? Hắn chắc chắn đến thế sao? Ngoài hắn ra, Châu Đại Hạ không ai có thể đánh thức thần linh. Năm đó trước khi Diệp Bá Thiên lên đấu trường chư thần, từng vẽ tay một cuốn thần linh đồ lục cho Châu Đại Hạ. Chuyện này là cơ mật cao nhất của bộ tác chiến Châu Đại Hạ. Lần này cũng đã kiểm chứng rồi. Tên trên thần linh đồ lục chắc chắn là đúng. Tôi lại thấy Diệp Thế An nói vậy, chưa chắc đã không có lý. Giờ đưa ra kết luận vẫn còn quá sớm, đợi 5 ngày nữa đấu trường chư thần mở ra rồi tính tiếp. À, là người nhà họ Tiêu, họ vậy mà lại cấu kết với người Châu Anh Hoa. Thế An, họ có vẻ như đang nhắm vào cậu đấy. Họ muốn chặn giết tôi giữa đường sao? Diệp Thế An, tôi biết cậu sở hữu sức mạnh siêu phàm, nhưng cậu tuyệt đối đừng chủ quan. Ngự thần sứ ngoài đấu trường chư thần cũng có thể triệu hồi thần linh chiến đấu đấy. Ngoài đấu trường chư thần, thần linh bị hạn chế bởi độ tương thích, không thể phát huy toàn bộ sức mạnh. Cơ, dù sao đó cũng là thần linh. Đến đúng lúc lắm. Diệp Thế An, không ngờ cậu lại dám chủ động xuống xe để chịu chết. Nói cứ như tôi không xuống xe thì các người sẽ không ra tay vậy. Đã đến rồi, nói nhảm làm gì nữa. Ra tay đi. Hừ, tìm chết. Diệp Thế An, hôm nay chính là ngày chết của cậu. Không có 3 vị thần Châu Anh Hoa này. Dù tôi không thể xác định chính xác tên họ, nhưng Tô Tá Chi Nam giết cha tôi rõ ràng không nằm trong số đó. Hừ, Diệp Thế An, cậu không phải rất ngông cuồng sao? Sao không nói gì nữa? Giờ biết sợ rồi à? Muộn rồi, nhà họ Tiêu công khai chặn giết, xem ra đã thỏa thuận xong với Châu Anh Hoa rồi. Xong vụ này, các người định chuyển sang Châu Anh Hoa sao? Thì đã sao? Nói thật cho cậu biết, thiếu gia đây giờ đã là người của Châu Anh Hoa rồi. Tôi từng hứa với cha sẽ bảo vệ người của thế giới này, của Châu Đại Hạ, vì cậu đã không còn là người Châu Đại Hạ nữa. Vậy tôi cũng không cần nương tay. Nói cái gì? Sắp chết đến nơi còn dám giả thần giả quỷ, có giả thần giả quỷ hay không cậu sẽ biết ngay thôi. Mấy người bên kia nếu không đoán sai, các người cũng là ngự thần sứ, triệu hồi thần linh của các người ra cùng đi. Tôi đang vội. Á, dám coi thường chúng ta. Vì cậu tìm chết, vậy chúng ta sẽ thành toàn cho cậu. Cầu xin ngài giáng lâm. Lần này rắc rối to rồi. Cái gì? Là thần linh con khỉ đó sao? Sao có thể chứ? Chẳng phải thần linh con khỉ đó đã cạn kiệt sức mạnh mà tan biến rồi sao? Tại sao hắn vẫn có thể sử dụng sức mạnh của thần linh con khỉ? Hừ hừ. Đừng hoảng, Châu Đại Hạ chỉ thắng một trận chiến. Độ tương thích của hắn với thần linh tuyệt đối không thể vượt qua chúng ta. Mọi người cùng lên. Kẻ này hôm nay tuyệt đối không thể giữ lại. Không xong, mau giúp tôi. Hừ hừ. Chưa đến lượt cậu dạy chúng ta làm việc. Cắn câu rồi. Không.
Ngài Tình Minh. Chỉ có vậy thôi sao? Đa tạ, sức mạnh của tên này quá mạnh. May mà độ tương thích của hắn hiện tại chưa cao lắm. Hôm nay nếu không cưỡng ép giết hắn, tương lai chắc chắn sẽ trở thành mối họa lớn của Châu Anh Hoa. Cùng đánh đi. Cuối cùng thì độ tương thích vẫn quá thấp. Nếu một chọi một, mấy tên này chưa chắc đã là đối thủ của tôi, nhưng một chọi nhiều thì vẫn rất khó nhằn. Các người phụ trách tìm cơ hội, phải một đòn chí mạng. Làm sao đây? Cứ tiếp tục thế này, Diệp Thế An sớm muộn gì cũng bị họ tiêu hao đến chết, không có sức mạnh thần linh. Chúng ta cũng không giúp được gì. Hừ hừ, thứ giả thần giả quỷ. Cậu chỉ biết trốn thôi sao? Một con kiến hôi may mắn có được chút sức mạnh thần linh. Trước mặt thần linh thực sự đã lộ nguyên hình rồi. Đòn tiếp theo sẽ tiễn cậu về Tây Thiên. Sức mạnh của một vị thần, dù thế nào cũng không thể chống lại nhiều vị thần. Ai nói tôi chỉ có sức mạnh của một vị thần? Ngoan cố không đổi. Cửu Long thần hỏa cháo, y. Thất vọng quá. Đáng ghét, độ tương thích ngự thần sứ của chúng ta quá thấp. Không ở trên đấu trường chư thần, căn bản không thể phát huy toàn bộ sức mạnh để phá cái lồng này. Không xong. Đừng chết. Ngài Sơ Thần. Diệp Thế An vậy mà còn có quân bài tẩy mà chúng ta không biết. Tốt quá rồi. Châu Đại Hạ vẫn còn hy vọng. Đáng chết, Diệp Thế An sao lại khó sơi thế này? Tận 7 vị thần mà không hạ được hắn. Còn bị hắn phản sát một vị thần của Châu Anh Hoa. Lại còn bị cái lồng kỳ quái đó nhốt lại. Chặn chặn giết cậu là ý của Châu Anh Hoa. Chúng tôi chỉ là đã ra tay rồi. Không cần phân biệt chính phụ gì cả. Từ khoảnh khắc các người ra tay với tôi, thì nên chuẩn bị sẵn tâm lý cái chết rồi. Đáng chết, đánh giá thấp sức chiến đấu của tên phàm nhân này rồi. Cái Cửu Long thần hỏa cháo này uy lực rất mạnh. Cứ tiếp tục thế này, chúng ta đều sẽ gặp nguy hiểm. Kế hoạch thay đổi. Rút lui. Chút. Ngài Tình Minh, chúng ta đã phải trả cái giá rất lớn mới che đậy được sự giám sát của ý thức thiên đạo. Nếu bây giờ rút lui, cậu đang dạy tôi làm việc à? Không dám. Tùng Văn, cậu muốn làm gì? Ngài Tình Minh có lệnh, rút. Đừng quên các người đã nhận lợi ích của nhà họ Tiêu tôi. Đã hứa là phải giết chết Diệp Thế An, giờ lại lật lọng. Thật sự coi nhà họ Tiêu là dễ bắt nạt sao? Thiên đạo hóa thân. Năm đó tôi truy sát Izanaki, đã bị thiên đạo hóa thân ngăn cản. Ban đầu tôi còn thắc mắc, xem ra họ đã thông qua thủ đoạn nào đó, tạm thời lừa được thiên đạo hóa thân, có vẻ hơi không thông suốt. Ngoài đấu trường, thần linh không được ra tay với ngự thần sứ châu khác.
Tôi đại khái hiểu rồi, thần linh đối với thần linh, ngự thần sứ đối với ngự thần sứ, không được ra tay sai lệch. Nếu không sức mạnh thần linh muốn giết sạch ngự thần sứ các châu khác, thì quá dễ dàng rồi. Quy tắc của thiên đạo hóa ra là như vậy. Chỉ là trong quy tắc này, tôi là một kẻ dị loại tuyệt đối. Cậu muốn làm gì? Theo quy tắc của cậu, ngự thần sứ và thần linh không được ra tay sai lệch. Vậy tôi ra tay với họ thì không vi phạm quy tắc của cậu chứ? Diệp Thế An, cậu dám động vào tôi. Nhà họ Tiêu tuyệt đối không đội trời chung với cậu. Tôi vừa nói rồi, từ khoảnh khắc các người ra tay với tôi, thì tôi đã không đội trời chung rồi. Hỏng rồi. Thế An muốn giết Tiêu Sở Sinh. Thế An, cậu muốn ngăn tôi. Lần trước tôi không giết cậu, chỉ vì tôi đã hứa với cha, phải bảo vệ người của Châu Đại Hạ. Nhưng vài phút trước, chính miệng cậu đã từ bỏ thân phận người Châu Đại Hạ, là cậu tự từ bỏ sự che chở của tôi. Tiêu Sở Sinh, cậu đáng chết. Người nào? Cậu. Đây là sức mạnh của Izana Mỹ của Châu Anh Hoa. Izana Mỹ được ghi chép trong chú giải thần linh cha cậu để lại. Izana Mỹ là em gái của Izanaki, đồng thời cũng là vợ của ông ấy, thân lực không hề thua kém Izanaki. Theo suy đoán của chúng tôi, sau khi Izanaki chết, sức mạnh của Izana Mỹ chắc đã đạt đến cấp chủ thần. Cấp chủ thần? Thảo nào? Nhưng tại sao bà ta lại cứu Tiêu Sở Sinh? Đợi đã. Người có thù với cậu là anh tôi, không phải tôi. Tôi vô tội. Cầu xin cậu, tha cho tôi. Yên tâm. Anh cậu sẽ sớm đi theo cậu thôi. Châu Anh Hoa có thể bảo vệ hắn nhất thời, chưa chắc đã bảo vệ được hắn cả đời. Nhà họ Tiêu cành lá sum xuê, có liên hôn với các châu lớn. Ngự thần sứ ngoại tịch trong gia tộc không ít. Cậu giết Tiêu Sở Nam, họ sẽ không tha cho cậu đâu. Thế An, cậu phải cẩn thận. Tình hình gì thế này? Tôi không chết, được cứu rồi. Người Châu Đại Hạ quả nhiên hèn nhát, ngay cả gia nhập Châu Anh Hoa cũng không thay đổi được bản tính vương phủ của ngươi. Nếu không phải gia tộc ngươi bỏ cái giá lớn để ta ra tay, cái mạng này của ngươi ta còn lười cứu. Triệu Sở Thành, Châu Anh Hoa đã cứu mạng ngươi, để trao đổi, ngươi phải ở đấu trường chư thần lần tới, đại diện cho Châu Anh Hoa xuất chiến. Đây là thần linh trong thần thoại Châu Anh Hoa. Ngự thần sứ ký khế ước với ngài Tu Tá Chi Nam. Cách đây không lâu không may bệnh qua đời, các vị thần khác chúng tôi đều sắp xếp xong rồi. Nữ thần sứ kế nhiệm, chúng tôi hy vọng có thể trở thành thần bộc của ngài Tu Tá Chi Nam. Không thể nào. Đã rút ngẫu nhiên 5 tuyển thủ đủ tuổi xuất chiến. Xét thấy tuyển thủ không phải ngự thần sứ, tiến vào giai đoạn triệu hồi thần linh. Tốt quá rồi, là ngài Sơn Thần, lần này may mắn sắp mỉm cười với mình rồi. Cậu phải là người lên đài đầu tiên, cha tôi là một trong 3 đội trưởng phụ trách ngự thần sứ của Châu Đại Hạ. Vì lên đài trước có nguy hiểm, ta phải làm gương trước. Đều là những vị chưa từng xuất hiện. Lôi Chấn Tử mắt tựa kim quang, chớp giật bay. Mặt như tràm xanh, tóc như ngọc châu. Nhục thân thành thánh, tiên gia thể, công nghiệp tề thiên. Đệ tử đồng ý ạ. Ngài ấy đang chỉ điểm cho Thanh Nguyệt cũng có khả năng đó. Dù chúng ta có thần minh đổ lục Diệp Bá Thiên để lại, nhưng về hiểu biết thần minh, chắc chắn không bằng Diệp Thế An. Thằng nhóc này đúng là ngoài lạnh trong nóng. Ta còn tưởng cậu ta sẽ không ra tay chứ. Mắt tựa kim quang, chớp giật bay. Mặt như tràm xanh, tóc như ngọc châu, nhục thân thành thánh, tiên gia thể, công nghiệp tề thiên đồ đệ bái kiến, vãn bối, hậu duệ đại hạ, Thẩm Thanh Nguyệt khẩn cầu tiên thần Lôi Chấn Tử xuất chiến. Sao lại thế này? Chuyện gì vậy? Thần minh lại mất phản hồi rồi. Không đúng mà, rõ ràng trước đó đã phản hồi triệu hồi của Diệp Thế An, tại sao chứ? Chẳng lẽ chỉ mình Diệp Thế An mới nhận được phản hồi của thần minh? Dựa vào đâu mà tên con trai của kẻ bán nước như nó, dựa vào đâu mà nó lại đặc biệt đến thế?
lần này chắc chắn rồi. Dù đại nhân bác sĩ Ba đã chết nhưng đại nhân Sơn Thần vẫn còn đó, quyết thắng thôi. Lại là nó. Ta đã từng bị nó đánh bại một lần rồi, nếu còn bị đánh bại lần nữa, thương vụ này quá không đáng. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Không, đại nhân Sơn Thần. Ta đã làm sai điều gì sao? Tại sao lại vứt bỏ ta? Đại hạ thắng rồi. Còn phải để nó chịu chết tiếp sao? Xem ra Diệp Thế An nói không sai. Cậu ta chắc chắn biết những bí mật mà chúng ta không thể biết. Đại hạ thực sự chỉ có thể dựa vào cậu ta thôi. Thanh Nguyệt, xuống đi. Thẩm Thanh Nguyệt có tiếp tục thủ lôi không? Tôi từ bỏ thủ lôi. Cảm ơn, cảm ơn. Chỉ là trả lại nhân tình người tặng sổ tay cho tôi thôi, hai bên không nợ nhau. Ai đó? Đội trưởng đội ngự thần sứ Châu Quần Tinh, Azam. Ngươi là Azam, chúa tể trong truyền thuyết của Châu Quần Tinh. Ngự thần sứ có tỷ lệ khế hợp thần minh cao nhất từ trước đến nay. Azam, trên đời này chắc không ai dám mạo danh ta đâu. Ngài Azam tôn kính, không biết ngài Giá Lâm có gì chỉ bảo. Nhận thua, nếu nhận thua, chẳng phải sẽ bị đại hạ dẫm dưới chân sao? Đồ ngu, tỷ lệ khế hợp của ta với đại nhân Ozin đã đạt 99% rồi. Ta có linh cảm, chìa khóa để vượt qua 100% nằm ở trên người nó. Và theo quy luật ghép cặp của lôi đài chư thần, vốn dĩ ngươi không có tư cách biết đâu, nhưng nói cho ngươi biết cũng chẳng sao. Trên lôi đài chư thần, thắng càng nhiều trận cá nhân, phần thưởng khế hợp nhận được sau khi thắng càng nhiều. Diệp Thế An coi như là con chuột bạch ta đã nhắm tới, ta không muốn nó thoát khỏi tầm kiểm soát. Nỗi bi ai của kẻ phàm trần. Nhận thua. Đại hạ thắng trên lôi đài thần minh. Tất cả ngự thần sứ đều nhận được phần thưởng khế hợp. Sao lại nhận thua rồi? Đúng đó, chúng tôi không phục, có ám muội. Chắc chắn là có ám muội rồi. Trận tiếp theo, đại hạ đối đầu Châu Quần Tinh. Thời gian đối đầu, hôm nay sao lại là Châu Quần Tinh? Đó là Châu đứng đầu bảng xếp hạng đấy, lần này phiền toái lớn rồi. Châu Quần Tinh mạnh lắm sao? Rất mạnh, trong bảng xếp hạng thực lực các châu hiện nay, Châu Quần Tinh đứng thứ nhất. Thứ nhất, nếu ta nhớ không nhầm, đại hạ đang xếp cuối bảng, tại sao lại ghép cặp với Châu Quần Tinh? Chẳng lẽ việc ghép cặp này thực sự là ngẫu nhiên? Đại hạ đã thắng 2 trận liên tiếp, nếu ta nhớ không nhầm, Châu Quần Tinh ngoài trận trước thua Châu Ấn Gia, 2 trận trước đó lần lượt thua Châu Anh Hoa và Châu Sa, đã là 3 trận thua liên tiếp rồi. Như vậy thì, việc hai bên ghép cặp với nhau có lẽ không phải là ngẫu nhiên. Ý cậu là, Châu Quần Tinh cố tình nhận thua ở những trận trước, họ đang kiểm soát điểm số. Cũng có khả năng đó, Châu Quần Tinh có truyền thừa thần thoại hoàn chỉnh nhất, từ khi lôi đài thần minh giáng xuống, họ luôn là kẻ mạnh nhất trong các cuộc chiến thần. Ngoài Châu Ấn Gia, hầu như không ai ở các châu khác là đối thủ của họ. Vì vậy họ chiếm nhiều tài nguyên nhất. Nhưng mục đích kiểm soát điểm số của họ là gì, ta cũng không rõ. Ta nhớ vài ngày trước ở phòng chỉ huy, Long đội từng nói với ta về đội trưởng Châu Quần Tinh, người này tên là Azam, được coi là một trong những ngự thần sứ mạnh nhất lúc đó, độ ăn ý với thần minh khế ước vượt quá 90%, là kẻ mạnh hàng đầu trong số ngự thần sứ Châu Quần Tinh. Diệp Thế An, cậu phải cẩn thận. Azam muốn giết cậu để tiến cấp. Xem ra hắn không có cơ hội đó đâu, vì mạng của ngươi sẽ do ta lấy trước, thực lực của hắn hình như lại mạnh lên rồi. Chắc là do thắng Châu Bồng, nên độ khế hợp lại tăng thêm một chút. Đối với người khác, độ khế hợp của thần minh phản ánh qua thực lực thần minh triệu hồi, nhưng đối với cậu ta, tác dụng của độ khế hợp dường như thể hiện trực tiếp lên sức chiến đấu. Cha, tại sao cha lại nói vậy? Cha đã nghiên cứu kỹ băng ghi hình vài ngày trước. Trên lôi đài, Diệp Thế An có thể phát huy thực lực đánh bại thần minh, ước chừng có liên quan đến thần minh cậu ta triệu hồi. Từ khi Tề Thiên Đại Thánh và Tam Đàn Hải Hội Đại Thần quy vị, Diệp Thế An dù vẫn thể hiện sự siêu phàm, nhưng thực lực lại yếu hơn trước rất nhiều. Nên cha suy đoán,
Sau khi Diệp Thế An nhận được phần thưởng khí hậu thần minh lần nữa, thực lực chắc chắn sẽ tăng lên. Không ngờ lại là ngài ấy. Nhị Lang Hiển Thánh Chân Quân, nếu ta nhìn không nhầm. Thần minh xin cho triệu hồi chắc là lôi thần trong thần thoại Châu Quần Tinh Tho, chiến thần của Aha. Đúng lúc Nhị Lang Hiển Thánh Chân Quân là chiến thần của thiên đình, đúng là một trận chiến định mệnh. Vãn bối, Diệp Thế An của Đại Hạ, khẩn cầu Nhị Lang Thần Quân quán giang khẩu giúp ta một tay, phát hiện ngài đã mở khóa quyền hạn cấp 3. Giải phóng thần minh từ cưỡng chế mượn sức đổi thành tùy chọn. Lựa chọn 1, tạm thời giải phóng Dương Tiễn thay mặt xuất chiến. Lựa chọn 2, quyền hạn cấp 3 không ngờ lại có thay đổi như vậy. Lựa chọn 2, tiếp nhận truyền thừa sức mạnh của Dương Tiễn. Xin hãy đưa ra lựa chọn. Quyền hạn cao nhất của chư thần ngục là cấp mấy? Cấp 5. Nếu ta mở khóa quyền hạn cấp 5, sẽ xảy ra chuyện gì? Quyền hạn không đủ, không thể thông báo cũng phải thôi. Nhưng quyền hạn cấp 3 đã mạnh thế này rồi, không biết mở khóa quyền hạn cấp tiếp theo sẽ có thay đổi gì. Ta chọn 1. Là ngươi sao, Chân Quân? Trước khi tinh thần lực của con khỉ và Na Cha biến mất hoàn toàn, đã kể cho ta nghe những chuyện xảy ra giữa các ngươi. Ta không cho rằng ngươi đủ tư cách tiếp nhận sức mạnh của hai vị cố nhân của ta, càng không thể giống như hai người họ, hy sinh bản thân để thành toàn cho ngươi. Chuyện này, đây là thần minh của Đại Hạ sao? Đây là thần minh thực sự hiện thân, chứ không phải như trước đây. Cho mượn sức mạnh cho Diệp Thế An, chẳng lẽ thần minh của Đại Hạ bây giờ mới bắt đầu hồi phục sao? Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể nào. Đại Hạ sao có thể có thần minh hồi phục được chứ? Thân của Đại một lũ chuột nhát giấu đầu hở đuôi, cuối cùng cũng dám hiện thân rồi sao? Kẻ tiểu nhân phương nào? Chân Quân, ta đến giúp ngài. Cái gì? Thần minh xuất chiến. Ngự thần sứ không được phép vào lôi đài, kẻ vi phạm sẽ bị xóa sổ. Sao thế? Có được sức mạnh của con khỉ và Na Cha, ngươi liền tưởng mình có thể sánh vai chiến đấu với ta sao? Nhóc con, nhìn cho kỹ đây. Ngươi còn kém xa lắm. Trận đầu tiên giữa Châu Đại Hạ và Châu Quần Tinh bắt đầu, để lão tử xem thần của Đại Hạ. Giấu giếm bao nhiêu năm nay, rốt cuộc có bản lĩnh gì? Chịu chết đi, thì ra là vậy. Hét lớn tiếng thật đấy. Tiếc là thực lực kém xa hai vị cố nhân của ta, sao có thể chứ? Độ của ta đã qua 9%, hắn là thần minh triệu hồi tạm thời. Căn bản không có độ khế hợp được bồi dưỡng, giờ đông quái có thể trả bằng tốc độ của anh. Ngươi vừa nói cái gì? Cái tên đó chỉ có hai vị cố nhân của ta mới có tư cách gọi như vậy. Ngươi là cái thá gì? Ái. Nhưng nếu cha mẹ ta tạm thời giải phóng thần minh xuất chiến, thần minh được giải phóng tạm thời sẽ bị áp chế thực lực, sức chiến đấu có thể phát huy phụ thuộc vào quyền hạn mà chủ nhân đạt được. Quyền hạn cấp 3 hiện tại có thể phát huy 6% sức chiến đấu, chỉ có thể phát huy 6 phần sức mạnh. Mà đã có thể dễ dàng chém giết chiến thần phương Tây, chiến thần số của thiên địch, đúng là danh bất hư truyền. Chuyện này, trận đầu tiên, Đại Hạ thắng. Thắng rồi, chúng ta thắng rồi. Thế An, cậu ấy đã làm được. Châu Quần Tinh từng xa vời vợi, không ngờ thực sự bị Đại Hạ chúng ta đánh bại. Tiếp theo, A Thi Lực, trận tiếp theo ngươi đi đi. Vâng. Diệp Thế An, có tiếp tục thủ lôi không? Tiếp tục, cũng có chút bản lĩnh đấy. Không hổ danh là con mồi ta đã nhắm tới. Thần minh phương Đông, ngươi không yếu, nhưng trận chiến giữa ngươi và lôi thần Tho đại nhân chắc chắn đã tiêu hao không ít. Tuyệt đối không thể là đối thủ của đại nhân Hà. Nếu biết điều thì chủ động nhận thua đi, tránh để hồn bay phách lạc. Người phụ nữ này ra vẻ thánh mẫu thật đấy.
Còn khuyên thần minh của đối thủ bảo toàn tính mạng, khinh thường ta sao? Vừa nãy có phải đang khinh thường ta không? Chuyện đó không cần ngươi phải lo lắng. Muốn đánh thì đánh. Dương Mỗ từ khi giải núi cứu mẹ, giết 10 kim ô, chưa bao giờ biết sợ chiến. Sống chết một trận mới biết, đúng là một nam tử phương Đông đầy sức hút. Nhưng tiếc là ngươi đứng ở phía đối lập với thần chết, định mệnh là không sống nổi qua hôm nay đâu. Chân Quân cẩn thận. Ba là nữ cái chết phải của tính Hera, ba quy luật, cái chết, bệnh tật, lão hóa, thực lực còn đáng sợ hơn cả Thor mà ngươi vừa thắng. Không sao. Dương Mỗ chưa bao giờ quan tâm đối thủ là ai, quy luật, bệnh tật. Đã gặp kẻ ngạo mạn. Chưa từng thấy ai ngạo mạn như ngươi, không ngờ lại dám dùng sức mạnh nhục thân để chống lại sức mạnh quy luật bệnh tật, thật không hiểu tại sao Thor lại bại dưới tay kẻ ngu xuẩn như ngươi. Cái gì? Đúng là hoàn toàn không biết gì về sức mạnh. Chân Quân là nhục thân thành thánh, chút bệnh tật đó có thể làm gì được ngài ấy, nhục thân thành thánh. Chỉ vậy thôi sao? Không ngờ là ta đã coi thường ngươi, mở lĩnh vực ngưng thần. Không thể nào. Ký ức thần kỳ. Bắt đầu lấy 2 đánh 1 rồi sao? Trên lôi đài thì dựa vào bản lĩnh. Ngươi có bản lĩnh thì cũng có thể gọi thần minh tham chiến, mẹ ta, xé xác nó cho ta. Đã vậy thì... Tiểu Thiên, ra chơi đùa chút đi, mạnh quá. Hóa ra thần minh của đại hạ mạnh đến vậy. Ngay cả tử thần Hay La cũng không đánh lại ngài ấy. Tốt quá, thật sự tốt quá, đại hạ phục hưng có hy vọng rồi, đừng vui mừng quá sớm. Ta thấy chưa chắc đâu, đừng quên kẻ mạnh nhất thực sự của Châu Quần Tinh, Azam vẫn chưa ra tay đâu, kết thúc rồi. Nó trêu các ngươi đấy. Không sao. Chân Quân. Không được. Chư thần ngục đã giam cầm bản nguyên của ta. Sức mạnh ta có thể phát huy dù sao cũng có hạn. Nếu ở trạng thái toàn thắng để thu dọn 2 tên này, thì có đáng là bao. Vi thần. Là hắn làm. Diệp Thế An, có tiếp tục thủ lôi không? Thủ lôi, thần minh của ngươi sắp tan biến rồi kìa. Chỉ dựa vào nó mà cũng muốn đối phó với đại nhân Ozin, ta khế ước sao? Áp lực mạnh quá. Đây là thực lực của thần vương mạnh nhất sao? Lần này xong đời rồi. Vậy tại sao Diệp Thế An không đổi thần minh? Nhưng Ozin làm thần minh mạnh nhất, một vị thần minh sắp tan biến. Sao có thể là đối thủ của họ được? Cảm giác lần này không ổn rồi. Đúng vậy, nhìn tình hình hiện tại, cơ hội thắng của Diệp Thế An đã rất thấp rồi. Ta muốn tin tưởng Diệp Thế An. Trận thứ 3 bắt đầu. Chỉ là một vị thần phế vật sức mạnh không hoàn chỉnh, mà cũng dám làm đối thủ của ta. Nhóc con, nhìn cho kỹ đây. Nhìn cái gì cho kỹ? Bát Cửu Huyền Công, Pháp Thiên Tượng Địa và nhiều thần thông khác dùng như thế này này. Pháp Thiên Tượng Địa. Một vị thần không hoàn chỉnh. Không ngờ lại có sức mạnh như vậy. Đây là... Ta đang dùng góc nhìn của Chân Quân để nghiên cứu trận chiến của ngài với Ozin. Nhanh quá, hoa cả mắt. Đừng tập trung vào chiêu thức.
Hãy nhìn thấu bản chất qua biểu hiện, cảm nhận sự lưu chuyển của tiên nguyên trong cơ thể ta, hay quá. Thì ra là vậy. Dù tu vi của ta không tăng trực tiếp, nhưng cách kiểm soát sức mạnh của chân quân đã khiến sức chiến đấu của ta gần như lô xác. Sao ngươi có thể đốt cháy bản nguyên thần minh của chính mình? Thần và thần không giống nhau. Lúc thứ đó giáng xuống, mà các ngươi chọn đầu hàng, từ khoảnh khắc chấp nhận bị nó đồng hóa, chúng ta đã hoàn toàn khác với thứ đó rồi. Chân quân dường như biết điều gì đó. Ngài ấy đang nói về chư thần tiên vực hay chư thần đấu trường? Béo con. Con đường này ta chỉ có thể tiễn ngươi đến đây thôi. Con khỉ đã cho ngươi gậy. Nacha đã móc bảo bối cuối cùng cho ngươi rồi, ta cũng không thể keo kiệt. Để ta tiễn ngươi đoạn đường cuối cùng. Cốt, sắc sược, ngươi dám bất kính với thiên đạo. Cái thiên đạo chết tiệt. Đồ giả mạo, cút đi cho ta. Chuyện gì xảy ra vậy? Diệp Thế An, cậu ấy không sao chứ? Chân quân đã dùng sức mạnh cuối cùng để mở thiên nhãn cho ta. Vãn bối. Vãn bối cũng nghĩ là chân quân quán giang khẩu bị quyền hạn cấp 4 đã mở khóa. Không. Ta là ngự thần sứ mạnh nhất đương thời, ta có độ khế hợp hơn 90%. Sao có thể bại dưới tay một vị thần phương Đông? Azam không ngờ đã chết. Hắn là ngự thần sứ mạnh nhất cơ mà. Tên Diệp Thế An đáng chết đó rốt cuộc là ai? Ngươi là ngự thần sứ Châu Ấn, Phạm Thiên. Đúng là người của Châu Ấn. Chạy đến Châu Anh Hoa chúng ta làm gì? Ngươi mới gia nhập Châu Anh Hoa vài ngày. Đã thành Châu Anh Hoa của các ngươi rồi sao? Phạm Thiên, thần minh Châu Ấn các ngươi đúng là rất mạnh, nhưng đừng quên đây là sân nhà của Châu Anh Hoa. Ngươi tự ý xông vào phủ thành chủ Châu Anh Hoa. Không sợ bị cao thủ Châu Anh Hoa chúng ta vây công sao? Chỉ dựa vào lũ tôm tép đó thôi sao? Cho chúng lên cùng thì đã sao? Ngươi muốn làm gì? Cái gì? Không thể nào. Ngoài tên Diệp Thế An đó ra, không ngờ còn có người có thể thi triển năng lực thần minh bằng thân sắc phàm nhân. Ta nghe nói ngươi đã trở thành ngự thần sứ. Đối tượng khế ước là Susanu, đúng chứ? Đúng vậy. Rất tốt. Sẽ tiếp theo cùng ta tham gia lôi đài chư thần. Đợi đã, ngươi nói cái gì? Cùng ngươi lên lôi đài chư thần. Chúng ta không phải người cùng một châu, sao có thể chuyện này? Đây là hóa thân thiên đạo, bây giờ ngươi còn nghi vấn gì không? Đợi thá. Hóa thân thiên đạo không bao giờ rời khỏi đấu trường chư thần. Sao ngươi nói cho ngươi biết cũng chẳng sao. Ta chính là người được thiên đạo lựa chọn. Trận chiến tiếp theo quy tắc đấu trường sẽ thay đổi. Từ chiến đấu cá nhân thành chiến đấu tập thể. Và việc ngươi cần làm là triệu hồi Susanu. Tại sao lại là ta? Ngự thần sứ là ai? Đối với ta không quan trọng là thần minh ngươi khế ước là kẻ đã giết Diệp Bá Thiên năm xưa, thế là đủ rồi. Trong quần tinh đối đầu đại hạ thắng. Đại hạ thắng. Tất cả ngự thần sứ đều tăng độ khế hợp thần minh. Đại hạ nhận được 50% tài nguyên năng lượng của châu quần tinh. Tốt quá, thắng rồi. Đại hạ không ngờ đã đánh bại châu quần tinh. Đây là điều chúng ta chưa từng dám nghĩ tới trước đây. Cuối cùng cũng đợi được ngày đại hạ trỗi dậy. Thanh Nguyệt, cậu sao vậy? Tôi cảm thấy hình như có chỗ nào đó không đúng. Thế An, cậu ấy rõ ràng đã thắng rồi. Nhưng tại sao lôi đài chư thần vẫn chưa đóng lại? Hôm nay đại hạ đã đánh 2 trận rồi. Trước đây chưa từng có tiền lệ như vậy. Đúng vậy, chuyện này rất không bình thường. Chẳng lẽ... Trận thứ 3, chiến đấu tập thể, đại hạ đối đầu đội ý chí thiên đạo. Cái gì? Đội ý chí thiên đạo, đó là gì? Tình hình gì vậy? Trước đây chưa từng nghe nói đến. Chiến đấu tập thể gì chứ? Đúng là không kiềm chế được mà. Thiên quân vừa mở thiên nhãn cho ta giây chốc, giây sau ngươi đã không nhịn được mà ra tay với ta rồi. 3 vị thần minh hàng đầu cũng không xong.
Dù là Thế An, trận này cũng không thể thắng được. Thế An, rút lui ngay đi. Là hắn. Con sâu nhỏ, ta nhớ ngươi không? Ta nhớ cha của ngươi. Mười mấy năm trước, tên phàm nhân ngu muội đó bị bản tọa dùng một ngón tay nghiền chết trên lôi đài. Không ngờ bây giờ đến lượt con trai hắn đi chịu chết. 13 năm trước, ngươi giết cha ta. Hôm nay ta sẽ tự tay báo thù cho cha. Chỉ dựa vào ngươi. Diệp Thế An. Ngươi lại là ai? Ta là ai không quan trọng. Ngươi chỉ cần hiểu. Ta biết tất cả bí mật của ngươi. Giao thứ trên người ngươi ra đây. Có lẽ ta có thể cân nhắc tha cho ngươi không chết. Lúc ý chí thiên đạo thức tỉnh năm xưa, thần minh các châu đều chọn dung hợp với thiên đạo, chỉ có chư thần đại hạ. Họ tưởng rằng cắt đứt ký ức của phàm nhân về họ là có thể vượt qua kiếp nạn này. Nhưng đáng tiếc, phàm nhân không nhớ, nhưng thần lại nhớ. Đúng vậy. Chính là hắn giao quyền kiểm soát ra đây. Ta có thể tha cho ngươi không chết. Nếu ta không làm được, thì đó là tự tìm đường chết. Tốc độ trưởng thành của ngươi đúng là nằm ngoài dự đoán của ta. Nhưng quá muộn rồi. Không phải là chiến đấu tập thể sao? Bọn họ cả 4 đều triệu hồi thần minh rồi. Ngươi không triệu hồi à? Không cần. Vì ta chính là thần minh. Theo ý của Phạm Thiên, văn minh đại hạ không phải bị đứt đoạn, mà là thần minh đã vứt bỏ chúng ta. Không đúng chứ? Nhưng hành động của thần minh Thế An triệu hồi thần minh đại hạ rõ ràng là chiến đấu để bảo vệ chúng ta, thậm chí không tiếc trả giá bằng bản nguyên của chính mình. Ngươi muốn chiến thì cứ chiến. Dù sao cũng chỉ là một phàm nhân ngu xuẩn, ta sẽ cho ngươi hiểu. Cái giá của việc muốn làm anh hùng là thứ ngươi không gánh nổi đâu. Ngươi sai rồi. Đại hạ cũng vậy. Hay thế giới này cũng vậy. Ta thực ra không quan tâm đến thế đâu, cũng chưa từng nghĩ đến việc làm anh hùng gì cả. Nhưng ta đã hứa với cha sẽ chiến đấu vì đại hạ. Chiến đấu tập thể bắt đầu. Chư thần mục mờ. Ta còn đang nghĩ nên triệu hồi ai để chiến đấu. Giờ thì tốt rồi. Căn bản không cần phải chọn nữa. Đã mở khóa quyền hạn cấp 4, giải phóng thần minh xuất chiến, có thể phát huy 80% sức chiến đấu. Diệp Thế An của đại hạ. Xin Ngọc Thanh Nhân Thế Tôn, Tư Thanh Bảo Thế Tôn, Thái Thanh Đạo chiến đấu vì đại hạ. Đừng tưởng là chí cao thần trong thần thoại châu Ấn. Trực tiếp xuống sân bắt nạt một đứa trẻ sao? Đúng là càng sống càng lùi. Phạm Thiên đại nhân đã dung hợp thiên đạo. Sao ngươi có thể hiểu được? Đã ngươi chủ động khiêu khích, vậy thì để hai vị Bạch Phượng Vinh đối diện với ánh sáng. Được thôi, nghe thấy sự xoay vần phàm trần của ta rồi chứ? Đợi 3 người chúng ta khải hoàn trở về, sẽ giúp ngươi đối phó với hắn. Từng có lúc ngươi cũng là thánh nhân thiên đạo. Các ngươi tự cho rằng dung hợp với thiên đạo giả đó là có thể trở thành thánh nhân đại đạo. Đáng tiếc, hắn chỉ đang nuốt chửng, gặm nhấm ý chí của các ngươi, khiến các ngươi ngày càng rời xa đại đạo, khiến các ngươi càng lúc càng lạc xa đại đạo. Đừng có nói nhảm nữa, ngay cả bản nguyên của ngươi cũng không trọn vẹn. Ngươi tưởng mình đánh trúng được ta sao? Vậy thì tới chiến đi. Cái gì mà bản nguyên không trọn vẹn chứ? Thánh ngươi là? Tối qua không biết chính nghĩa là gì. Ta đã dung hợp sức mạnh của thiên đạo, thực lực mạnh hơn trước kia rất nhiều. Sao có thể ngay cả hộ thân chi lực của ngươi mà cũng không phá nổi? Thật đáng thương. Bị hắn bóp méo nhận thức. Ngay cả chiến vũ từng hủy thiên diệt địa cũng yếu ớt thế này sao? Vua của chư thần. Chỉ vậy thôi sao?
Sắp kết thúc rồi. Phải về giúp nhóc con đó đối phó với Phạm Thiên thôi. À, chuyện này là sao? Ngươi tưởng ta không biết sao? Chỉ dựa vào ba người bọn họ, không thể nào là đối thủ của Tam Thanh. Ngươi cố tình, không sai. Ba lão già đó tuy bản nguyên không trọn vẹn, nhưng không phải là không có thực lực đấu với ta. Với tư cách là thần minh, với tư cách là chủ thể của thiên đạo mới, ta đương nhiên không cho phép bất kỳ sai sót nào xảy ra. Bọn họ không thể phá bỏ sự trói buộc của thiên đạo, ít nhất là trước khi ta bị đánh bại. Không ai có thể giúp được ngươi. Diệp Thế An, ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Giao quyền kiểm soát nhà tù chư thần ra đây. Ta từ chối. Đừng vội từ chối. Nghe điều kiện của ta thế nào? Chỉ cần ngươi giao nhà tù chư thần ra, ta có thể hứa với ngươi, ta sẽ không động đến đại hạ. Chỉ cần ngươi còn sống một ngày, đại hạ sẽ mãi mãi an toàn. Ngoài ra, ý ngươi là sao? Tên này là kẻ thù giết cha ngươi đúng không? Nếu ngươi muốn, ta có thể để ngươi tự tay giết hắn, báo thù cho cha ngươi. Đợi đã, chuyện này không giống như đã thỏa thuận. Khi ngươi bảo ta tham gia lôi đài này, đâu có nói thế. Loài kiến hôi cũng xứng có quyền lên tiếng sao? Thế nào? Thành ý của ta, ngươi chắc đã cảm nhận được rồi. Ngươi giải phong ấn cho hắn đi, để ta báo thù cho cha. Ta muốn tự tay đánh bại hắn ở trạng thái toàn thịnh, chứ không phải dựa vào sự bố thí của kẻ khác. Như ngươi mong muốn. Ngươi lừa ta. Khốn kiếp. Thật là cha muộn rồi. Thấy chưa? Ta đã báo thù cho ngươi rồi. Từ một phàm nhân chỉ trong chưa đầy nửa tháng, đã trưởng thành kẻ mạnh giết cả thần minh. Diệp Thế An, ngươi quả nhiên khiến ta phải nhìn bằng con mắt khác. Giờ tâm nguyện báo thù của ngươi đã xong, quyền hạn của nhà tù chư thần cũng nên giao ra rồi chứ. Đại Thánh đã hoàn thành giấc mơ cho ta, mở ra con đường tiên lộ cho ta. Tam thái tử vì ta mà hồn phi phách tán, giải quyết hậu hoại cho ta. Chân quân chiến đấu đến khi bản nguyên tiêu tán, truyền dạy toàn bộ bản lĩnh cho ta. Ta sao có thể phản bội bọn họ? Ngươi phải biết rằng, giết ngươi, quyền hạn của nhà tù chư thần, ta vẫn có thể lấy được. Vậy thì tới đi. Tiếc thật, đợi khi ta dung hợp hoàn toàn thiên đạo, thôn phệ bản nguyên của tất cả chư thần, hóa thân thành đại đạo rồi, vốn định để ngươi làm người đại diện của ta ở thế gian, mà ngươi lại tự tay từ bỏ cơ hội này. Cái gì? Sự trưởng thành của ngươi quả thực rất nhanh, nhưng trước mặt ta, chẳng khác nào bóp chết một con côn trùng. Wow, mạnh quá. Hoàn toàn không cùng một đẳng cấp. Ngươi tự tay từ chối cơ hội. Nhưng thì đã sao? Quyền hạn của nhà tù chư thần vẫn là của ta không muốn. Đúng rồi, ngươi hình như không phải người của thế giới này nhỉ? Đợi ta thôn phệ chư thần đại hạ xong, ta sẽ lần theo bản nguyên linh hồn của ngươi tìm đến thế giới mà ngươi sinh ra. Để trừng phạt, ta sẽ để lại một tia tàn hồn cho ngươi, để ngươi tận mắt chứng kiến thế giới đó bị hủy diệt. Nhóc con, bị một thần minh đỉnh cao thiên đạo thánh nhân đánh bại, không phải là chuyện gì đáng xấu hổ cả. Từ đầu đến cuối, con không hề phản bội nội tâm của mình. Cha tự hào về con. Quả nhiên để con ký khế ước với nhà tù chư thần, lựa chọn này cha không chọn sai. Nhưng cha, tại sao cha không tự mình ký khế ước?
Thằng ngốc, cha đương nhiên là có việc quan trọng hơn phải làm. Cha hỏi con bây giờ, nếu biết trước kết quả hiện tại, đối mặt với Phạm Thiên, con còn dám chiến không? Tốt lắm, cha quả nhiên không nhìn lầm con. Quyền hạn cấp 5 đã được mở khóa. Quyền hạn cấp 5. Đợi đã, cha nói cha có việc quan trọng phải làm, chẳng lẽ... Cảm giác như nhà tù chư thần mở ra. Sao có thể? Đám người này, bọn họ điên rồi sao? Đây chính là đại đạo mà Ngươi hằng mong ước. Chư thần đại hạ chưa bao giờ bỏ rơi con cháu đại hạ. Đối mặt với sự xuất hiện của giả thiên đạo, họ chỉ chọn cách bi tráng nhất. Đưa cho ta. Vâng. Giả thiên đạo đã bị tiêu diệt. Từ nay về sau không còn đấu trường chư thần nữa. Ta, với danh nghĩa đại đạo thánh nhân Diệp Thế An, sắc lệnh, mọi thứ bị ảnh hưởng bởi lôi đài chư thần hãy khôi phục nguyên trạng. Thế An, cậu đến rồi. Một năm trước, đội trưởng Trầm, đội trưởng Long họ lui về tuyến sau, cậu tiếp quản công việc của đội trưởng Trầm, chẳng phải đã thành người bận rộn rồi sao? Sao có thời gian đến chỗ tôi? Anh còn dám nói nữa? Một người rõ ràng có thực lực cấp đại đạo thánh nhân, lại đi hồi quy toàn bộ bản đồ Lam Tinh về mấy trăm triệu năm trước. Những người bị ảnh hưởng bởi quy tắc lôi đài chư thần, bị xóa sổ đã sống lại rồi. Nhưng các thành cổ văn minh lại phải xây dựng lại từng cái một. Đây chẳng phải là vừa mới trở thành đại đạo thánh nhân, chưa nắm vững sức mạnh của mình sao? Tôi nào biết một câu sắc lệnh buột miệng nói ra lại có uy lực lớn đến thế. Đây là... Chẳng lẽ là hắn? Năm đó cậu đốt cháy tất cả của chính mình, hoàn thành giấc mơ đại thánh cho tôi, mở ra điểm khởi đầu của tất cả. Không ngờ cậu lại chuyển thế xuất hiện trước mặt tôi. Lần này, đến lượt tôi dạy cậu. Kiếp này, cậu cũng có chỗ dựa rồi. Có tôi là đại đạo thánh nhân làm chỗ dựa cho cậu, tuyệt đối sẽ không còn ai tính kế cậu nữa. Đội trưởng Long sao thế? Thế An, bên ngoài có một đứa trẻ búi tóc củ tỏi đến. Nói là đánh nhau xong rồi, cái Cửu Long thần hỏa cháo cho cậu mượn nên trả lại cho cậu ta rồi. Tôi là thần minh đấy nhé. Tại sao còn phải chịu tội làm bài tập của học sinh cấp 2 chứ? Diệp Thế An. Ngươi tưởng ngươi thành đại đạo thánh nhân là có thể bắt nạt ông đây sao? Ngày nào cũng đánh ta. Đừng quên, năm đó ông đây từng đổ máu vì ngươi đấy. Chuyện nào ra chuyện đó. Hơn nữa, ai bảo ngươi tự tìm đến cửa làm gì? Hai người các ngươi đều chuyển thế rồi. Chân Quân chắc chắn cũng chuyển thế rồi. Nhìn người ta xem, người ta đâu có tự mình tìm đến cửa. Không phải, người anh em à, cậu đã là đại đạo thánh nhân rồi. Nếu muốn tìm tên ba mắt đó thì có thể thoát khỏi mắt cậu sao? Thì tôi không quan tâm.
À, vẫn là cậu hạnh phúc nhất. Sau khi chuyển thế quên hết mọi thứ. Không, tôi không quên. Tôi chưa bao giờ quên cậu. Đồ tinh quái, đồ tinh quái. Năm đó ba kẻ phản nghịch chúng ta, chỉ có cậu là phản nghịch nhất. Không ngờ cậu cũng có ngày hôm nay. Tam thái tử. Gọi ta là gì? Đợi đã, dựa vào cái gì chứ? Dựa vào cái gì mà chúng ta đều thế? Con khỉ khốn kiếp như ngươi lại có pháp lực, chỉ có mình ta là chẳng còn gì cả. Ai bảo ngươi là đồ điên chính hiệu chứ? Hừ. Ngươi tự đốt bản nguyên của mình, trách ai được? Ta. Không ngờ nhóc con nhà ngươi lại thực sự làm được. Các thần minh khác cũng đang phục hồi, chẳng bao lâu nữa là có thể quy vị rồi. Không chỉ vậy, lão tôn ta còn phát hiện, giữa đất trời hình như có thứ gì đó đang phục hồi. Có lẽ chẳng bao lâu nữa, phàm nhân cũng có thể tu hành thành tiên rồi.